Hồng Kông đó là vùng đất của phim chưởng, xã hội đen, tâm lý, tình cảm. Mà xem phim chưởng ngày xưa, xem những cái bộ phim xã hội đen, tâm lý, tình cảm Hồng Kông ngày xưa, bạn có thấy là trần nhà ở đây rất là thấp, hầu như các căn hộ rất là bé. Không chỉ có vậy, Hồng Kông còn có những mẫu nhà nhỏ hơn nhiều. Người ta gọi đó là chuồng cọp, người ta gọi đó là nhà quan tài, hoặc thậm chí có những cách chơi chữ nghe đến đau lòng, gọi là chuồng chó ở trong ngoặc kép. Và gần đây cái vụ cháy chung cư ở Hồng Kông khiến mình rất quan tâm đến việc mật độ dân số ở Hồng Kông như thế nào và cuộc sống của người Hồng Kông đang vất vả ra sao. Đây là một thế giới mà nhà không còn giống nhà, phòng không còn giống phòng, và có những nơi mà con người phải sống trong không gian còn nhỏ hơn cả một cái quan tài. Hồng Kông hiện nay vẫn là một trong những vùng đất có mật độ dân số thuộc vào loại căng thẳng bậc nhất trên hành tinh. Dân số của họ là hơn 7,5 triệu người, chen chúc sống trên diện tích chỉ 1.106 km². Vậy là dân số của Hồng Kông kém Hà Nội hơn 1 triệu người, nhưng mà diện tích thì chưa đầy bằng 1/3 Hà Nội. Nhưng mà cái con số 1.106 km² này cũng không phải là toàn bộ diện tích sống. Trong 1.106 km² này thì gần 75% diện tích ấy không ở được. Đó là núi đá, đó là vách dốc, đó là những cái khu bảo tồn, đó là khu vực quân sự, đó là đường giao thông. Những chỗ này quá hiểm trở hoặc đơn giản là không được xây nhà. Thế nên cái phần đất mà thực sự để ở chỉ chiếm khoảng 25%. Nghĩa là toàn bộ 7,5 triệu người bị dồn vào một khu vực nhỏ đến mức không tưởng. Vì vậy, mật độ dân số thực sự của những khu có nhà phải đạt đến khoảng 20.000 cho đến 55.000 người trên mỗi 1 km². Nếu mà con số trung bình ở đây mình lấy ở giữa là 40.000 người trên 1 km², có nghĩa là một cái hình vuông bạn kẻ ra mỗi chiều 1 mét, thì số người ở trong đó tương ứng với số khán giả trong sân vận động quốc gia Mỹ Đình. Một con số đủ để khiến bất kỳ nhà quy hoạch nào cũng cảm thấy nghẹt thở. Trong cái bối cảnh như vậy, giá nhà ở Hồng Kông thì thường đứng top đầu thế giới. Giá trung bình cho mỗi mét vuông ở trung tâm vào năm 2025 là khoảng từ 28.000 cho đến 32.000 một mét vuông. Và ngay cả ngoại ô thì cũng không dưới 17.000 đô la Mỹ trên 1 mét vuông. Như vậy, một căn hộ chúng ta tính sơ sơ 30 mét vuông, một căn studio ở Hồng Kông sẽ có giá hơn 700.000 đô la Mỹ, tương ứng với khoảng 18 tỷ đồng gì đó. 18 tỷ đồng cho một căn hộ 30 mét vuông ở đây. Tức là một cặp đôi trẻ nếu muốn mua nhà thì chỉ riêng cái khoản trả góp có khi cũng chẳng đủ tiền qua rất nhiều năm. Thế là người Hồng Kông phải chọn sống ở những nơi như thế nào? Chọn sống ở những nơi nhỏ hơn, chọn sống ở những nơi nhỏ đến mức không tưởng, chọn sống ở những nơi mà có khi chúng ta không dám gọi đó là nhà. Bắt đầu từ những người nghèo khó nhất ở trong xã hội, ta sẽ gặp cảnh họ sống trong những khu vực được gọi là chuồng cọp. Chuồng cọp là những cái ô lưới thép chỉ rộng đủ cho một người nằm co ro. Trong một căn hộ rộng khoảng 30 mét vuông thì không được ở hết, mà chủ nhà lại chia thành 20 cho đến 30 cái chuồng cọp như vậy. Mỗi chuồng cọp như vậy sẽ được quây bằng lưới sắt, giống hệt như là chuồng nuôi gà, nuôi mèo hay là nuôi một cái loại động vật gì đó ở những nơi khác. Bên trong người ta chỉ có một cái đệm mỏng, vài bộ quần áo, một cái quạt nho nhỏ và đôi khi là một cái túi đựng đồ cá nhân, thường là một cái túi bóng, túi ni lông thôi. Ở trong đó tất nhiên là không có bếp, làm gì có bàn, làm gì có nhà tắm riêng. Có người còn kể rằng đêm nóng đến mức phải phun nước lên người rồi nằm cho hơi nước bay bớt thì mới ngủ được. Nhưng đau lòng hơn, nhiều chuồng cọp thậm chí còn bé hơn cả chuồng cọp bình thường. Con cọp nó đã to thì cái chuồng nó còn khá. Ở đây, báo chí Hồng Kông đôi khi còn chơi chữ gọi bằng những từ rất đau lòng, đó là chuồng chó. Những nơi còn nhỏ hơn cả những cái gì mà bạn có thể tưởng tượng được. Báo chí Hồng Kông từng chụp ảnh những cái nơi ở như vậy. Con người sống trong một cái lồng sắt cao chưa đầy 1 mét, rộng thì có lẽ là chỉ hơn 1 mét vuông một tí. Muốn vào phải bò chứ không bước được, ngồi thì không ngồi được bởi vì trần quá thấp. Người ta nằm như vậy mỗi đêm, tối mịt, nóng như một cái lò, bí như một cái hộp. Nhưng những căn lồng ấy chính là chỗ ở của những con người bình thường, những con người khó khăn. Một số khu nhà còn có những cái loại gọi là chuồng nhỏ hơn nữa. Thì họ xếp khoảng 3-4 tầng như kiểu giường tầng. Nhưng chiều cao mỗi tầng chỉ đủ cho một người. Bây giờ không phải là ngồi nữa mà là lăn đi lăn lại. Tầng dưới cùng thấp đến mức người ta phải rúc hẳn ra, giống như là chui vào hang. Căn phòng ấy thì đủ mùi. Mùi mồ hôi, mùi ẩm mốc, mùi thức ăn. Đại loại là các mùi tả phế lù, bởi vì phần lớn những người thuê ở trong những căn phòng ấy đều là những người lao động vất vả. Mỗi tháng những người sống trong này vẫn phải trả khoảng 200 cho đến 250 đô. Bạn nào nhanh tay nhẩm hộ mình xem bằng bao nhiêu tiền Việt. Và chủ nhà thì không bao giờ sợ vắng khách. Bên cạnh những cái nhà gọi là chuồng ABC gì đó, đó là những ngôi nhà quan tài. Đó là những chiếc hộp gỗ dài như một cái hộc tủ.
người nằm bên trong không thể ngồi dậy. Những căn nhà quan tài cũng chất chồng lên nhau, nhiều nơi xếp đến 3 tầng, nhìn như là bãi chứa container mini. Bước vào chỉ thấy những cánh cửa gỗ rất nhỏ. Đằng sau mỗi cánh cửa là một người già có người thì mất khả năng lao động, có người nhập cư, có người cả đời không dành nổi tiền để thuê một căn phòng riêng. Thế mới thấy là cuộc sống của chúng ta ở Việt Nam vẫn đang sung sướng như thế nào. Bạn đang ở trong một căn hộ như thế nào, dù là phòng thuê là của mình, nhưng có lẽ là nó vẫn rộng rãi hơn như vậy rất nhiều. Vậy thì mua nhà ở Hồng Kông có khó không? Với người trẻ, những người đi làm ở văn phòng với thu nhập khoảng vài nghìn đô la Mỹ mỗi tháng, thì nhà của họ cũng chẳng rộng rãi hơn là bao. Những căn nhà như vậy cũng rộng chỉ khoảng 7 cho đến 12 mét vuông, mở cửa một phát là vào giường ngay, giống như là phòng trọ sinh viên ở Việt Nam. Nhiều căn thì còn không có bếp, không có bàn ăn, thậm chí là bồn cầu nằm ngay cạnh bếp ga để tiết kiệm diện tích. Có nhà tắm bé đến mức không thể duỗi thẳng tay khi tắm. Dù vậy, giá thuê cho những căn hộ như vậy vẫn ở mức từ 900 cho đến 1.300 đô la Mỹ mỗi tháng, đều trên 20 triệu đồng hết. Người trẻ Hồng Kông thường nói đùa rằng sống cuộc đời mở cửa là hết nhà. Còn tầng lớp trung lưu, những người kiếm được khoảng 4, 5, 6 nghìn đô mỗi tháng, tưởng như sống khá hơn. Nhưng thực tế thì nhà của họ cũng chỉ to hơn có một tí mà thôi, 18 đến 25 mét vuông, bé hơn cả những căn studio đang bán ở Hà Nội. Nhà có bếp, có toilet riêng thì coi như là rất là sang chảnh. Nhưng phòng ngủ thì không có tường mà được dựng lên bằng vách kính hoặc rèm. Căn hộ chỉ rộng bằng phòng khách của một nhà ở Việt Nam, nhưng đó lại là giấc mơ của hàng triệu người Hồng Kông. Bạn nhận ra ở đây một điều gì? Đó chính là sự phân biệt về mặt giàu nghèo. Thế là trong cùng một căn nhà, trong cùng một căn chung cư chẳng hạn, bạn có thể thấy những thế giới hoàn toàn khác nhau. Những cái tầng cao hướng view biển thường sẽ là những căn hộ rộng, giá hàng triệu đô dành cho những người có tiền. Tầng giữa là những căn hộ nhỏ hơn, chia 5-6 phòng dành cho những người lao động có thu nhập bình thường. Và dưới cùng đó là những căn nhà lồng, nơi chuồng cọp hay là chuồng gì đó, nơi những người nghèo nhất sống trong bóng tối. Tất cả thì có khi đều dùng chung thang máy, cùng đi qua một chỗ, cùng nghe tiếng nhau vào ban đêm, cùng chạm mặt nhau ở ngoài đường. Hồng Kông vì vậy trở thành nơi mà sự giàu có và nghèo đói chạm nhau từng phút giây, chỉ cách nhau đúng một bức tường mỏng dính mà thôi. Cuộc sống của những người khó khăn tại Hồng Kông vẫn chìm trong vòng lặp không thoát được. Một người làm rửa bát hoặc quét dọn có thu nhập khoảng 1.200 cho đến 1.500 đô la Mỹ mỗi tháng. Quy ra tiền Việt thì tưởng là nhiều, nhưng mà sống ở Hồng Kông thì rất là vất vả. Tiền thuê nhà đã tốn khoảng trên dưới 50% thu nhập. Phần còn lại nào là ăn uống, nào là đi lại, nào là thuốc men. Nhiều người già phải sống bằng mì gói, bằng chả loãng, bằng đồ ăn giảm giá lúc mà siêu thị gần hết đát. Có người thì làm nhiều công việc cùng một lúc, sáng đi làm, chiều đi làm, tối đi làm. Lúc nào cũng phải làm, nhưng vẫn sống trong những căn hộ nhỏ như những chiếc chuồng. Nhiều đứa trẻ sống trong không gian nhỏ đến mức phải làm bài tập ở trên giường, lấy đâu ra bàn mà làm. Nói tóm lại, ước mơ có một ngôi nhà rộng lớn luôn là một trong những ước mơ chính đáng nhưng lại xa xỉ nhất tại Hồng Kông. Một câu hỏi được đặt ra, sống khổ như vậy, sống chật như vậy, sao không rời Hồng Kông đi? Sao không chuyển về đâu đó ở trong đại lục, nơi giá nhà rẻ hơn? Sao không quay về quê? Sao không bỏ đi đâu đó? Sao lại phải nhẫn nhịn ở trong những căn phòng rộng chỉ bằng một cái chiếu, thậm chí bằng 1/3 hoặc bằng 1/2 cái chiếu? Nghe thì đơn giản, nhưng với người Hồng Kông, rời bỏ nơi này gần như là bỏ cả cuộc đời của mình. Hồng Kông dù nghẹt thở, dù chật chội, vẫn là vùng đất của cơ hội. Một người rửa bát ở Hồng Kông kiếm được hơn 1.000 đô mỗi tháng, nhưng mà bây giờ trở về đại lục, công việc tương tự có khi chỉ có trên dưới 500 đô. Chênh lệch quá lớn, khiến nhiều người dù sống trong chuồng cọp vẫn cảm thấy ở đây còn sống được, thôi ngả lưng ra mà ngủ, còn rời đi nơi khác thì chưa chắc. Với họ, Hồng Kông giống như một cái thang hẹp nhưng hướng lên trên, hơi khó leo, đau tay nhưng vẫn có hướng để mà đi. Còn trở về thì giống như bước xuống một cái giếng, mọi thứ sẽ tối lại và cơ hội sẽ biến mất. Không chỉ có thu nhập, Hồng Kông còn có hệ thống y tế và giáo dục hàng đầu châu Á. Một đứa trẻ ở Hồng Kông dù sống trong một căn nhà nhỏ vẫn được học trong một hệ thống giáo dục có trường tốt, được tiếp cận tiếng Anh từ nhỏ, được đào tạo theo tiêu chuẩn quốc tế. Thế là nhiều bậc cha mẹ nghèo chấp nhận ngủ trong chuồng cọp nhưng sẵn sàng tiết kiệm từng đồng để đóng học phí cho con, bởi vì họ tin rằng đời sau sẽ khá hơn đời mình. Có một câu chuyện nổi tiếng được truyền đi trong các khu nhà lồng, một câu chuyện đã từng lên báo. Đó là một người đàn ông sống trong chuồng cọp suốt gần 20 năm, làm phụ bếp ở một quán ăn, dành dụm từng đồng tiền lẻ cho con học đại học. Thế là năm 2023, con gái của ông mới đỗ ngành tài chính, tìm được việc trong một ngân hàng lớn của Hồng Kông. Ngày mà con gái dọn ra khỏi chuồng cọp để thuê một căn hộ riêng thì ông mới nói rằng con bây giờ đã thoát rồi, như vậy là đủ. Cái câu nói ấy chính là chân dung của hàng trăm nghìn người, thậm chí là cả triệu người sống ở một Hồng Kông nghèo chứ không phải là một Hồng Kông hoa lệ. Một thế giới chấp nhận sống tăm tối để đổi lấy tương lai tươi sáng hơn cho đời sau. Ngoài ra còn có một yếu tố khác rất người, đây là nhà của họ.
chật, đắt, khó sống. Nhưng mà đây là nơi họ sinh ra, đây là nơi mà họ đã quen rồi, mà quen rồi thì rất khó chuyển. Có lẽ là những gì chúng ta nói về Hồng Kông hình như là hơi giống một nét nào đó với những khu thuộc phố cổ của Hà Nội. Và cuối cùng, Hồng Kông vẫn là một xã hội hoạt động rất hiệu quả. Giao thông cực kỳ tiện lợi, dịch vụ nhanh chóng, an ninh tốt, luật pháp rõ ràng, môi trường kinh doanh minh bạch, đặc biệt cơ hội kiếm tiền luôn nằm ngay trước mắt. Dù nhỏ, dù nghèo thở nhưng Hồng Kông vẫn vận hành như một cỗ máy khổng lồ, mà trong đó mỗi người đều có một vị trí riêng. Người nghèo cũng có chỗ làm, người lao động chân tay cũng kiếm được thu nhập tốt hơn so với mặt bằng trung bình. Người già có thể cũng có trợ cấp. Đó là lý do khiến nhiều người không dám rời đi, vì Hồng Kông đồng nghĩa với việc nếu mà rời bỏ chỗ ấy có thể không tìm được một chỗ tốt hơn. Nói cho cùng, người Hồng Kông chọn nhẫn nhịn không phải vì họ thích những cái căn phòng bé tí như vậy, mà vì họ thích những cái gì nằm bên ngoài căn phòng đó. Cơ hội, con đường, trường học, khoản lương, những giấc mơ, vân vân và vân vân. Chính chuồng cọp, chính nhà quan tài là những người nuôi những giấc mơ ấy cho họ. Và vì họ tin rằng chỉ cần chịu đựng thêm một tí nữa thôi, thêm vài năm nữa thôi, đời con cháu sẽ không phải sống trong những chiếc lồng ấy nữa. Hồng Kông vì vậy vẫn có một nghịch lý vĩ đại, một vùng đất giàu có, hiện đại, là trung tâm tài chính hàng đầu thế giới. Nhưng cùng lúc đó là nơi có những con người phải sống trong chuồng cọp, trong nhà quan tài, nhưng tất cả đều không thể giam hãm giấc mơ của họ. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị và cảm thấy may mắn khi đang sống ở Việt Nam, đừng ngần ngại nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.